Hello, good morning. Hello, chào cả nhà. Good morning. Hôm nay Cindy muốn làm một cái live video chia sẻ làm cái cách của T.A.P Hybrid Gel. Cái này là bộ mới của cái Marble Design. Mọi người có thích không? Cái này rất là dễ làm. So hôm nay Cindy sẽ âm hậu cái design, cái kỹ thuật này ha. So I hope everybody's doing okay today. I'm going to be doing a marble design using the T.A.P Hybrid Gel system. So today I'll be doing the tutorial in English and in Vietnamese. So hôm nay Cindy sẽ nói tiếng Việt với tiếng Mỹ. Nhưng mà Cindy hỏi là phải ai muốn comment vô, hỏi cái gì đó, can you comment in tiếng Mỹ để cho Cindy đọc ha. Okay, hello chị Nguyen. Dạ, cái design này rất là dễ làm. So em sẽ làm step by step. Hôm nay cái tay của Cindy cũng có cái design y hệt giống cái giống mẫu bữa nay là đặc biệt ha. Mẫu là má của Cindy đó. Bây giờ Cindy đang ở Las Vegas, đang vacation, nhưng mà em không muốn skip cái ngày để làm live video của Hybrid Gel cho mọi người coi cái technique. So Cindy sẽ hôm nay dùng tay của má ha. Má bây giờ lớn tuổi rồi nhưng mà mọi người có thấy móng tay của má rất là đẹp. Tại vì cái này T.A.P Hybrid Gel nó tốt cho mọi người. Nhưng mà muốn feel more natural với also cái này mình feel được nữa. So phải má đi khoảng 3-4 tuần đó má sẽ trở lại để làm feel. Nhưng mà nó không có giống bộ acrylic. Tại vì em biết là sometimes khách của Cindy đeo cái móng acrylic á, họ nói là nó nặng quá hay nó đau cái tay của họ. Nhưng mà Hybrid Gel nó rất là nhẹ nhưng mà nó very strong too. So I was saying that the T.A.P Hybrid Gel system is really good for anybody. This is my mom. She's going to be my model today and she's in her 60s, but everybody can see that the nails are very natural looking and is very light. So this is good for everybody who wants to have more of a natural nails, on their hands, okay? Yes, hello, hello Nhân. She say hi to mom. Yes, hello Henry. So bây giờ Cindy sẽ bắt đầu ha. Cái lại má. Ok. Má không có quen đeo móng tay dài, so bây giờ nó hơi kỳ cục chút xíu. Nhưng mà bên tay này đó Cindy mới bỏ tip xong rồi. Cái này là kêu là almond tip. So I just glue her nails on this side already. So next we're going to prep the nail bed. So I'm using our stone pusher. This is the cuticle stone pusher that we have inside of the Hybrid Gel kit. Cái này là bằng đồ cái gì? Stone chứ này kiểu mà chết đó. Đá. Yeah, cái này bằng đá ha mọi người. So cái này đó Cindy sẽ dùng để cho mình push back cuticle. Cái này nó phụ cho cái da nó bị nó bị dính cái nail bed rắc quá đó thì mình push back chút xíu before mình xài cái máy dũa. Cái này mình không có cần nặng tay đâu. I like that name. Hi Pineapple. Chị nhập cái tên của Pineapple dễ thương quá. Yeah, hello, chào mọi người. Today is Thursday and I'm here now in Las Vegas doing a live. Usually I'm in Florida, but today is a special day because I just came home to visit my family, but I didn't want to skip doing the live video for you guys. So I'm really happy that everybody's here. If you have any questions, please comment, please ask. We also have a lot of our customer service watching, so they will be answering any of your questions if you need it. If you're interested in any of the product, we will put the link on the Facebook as well. Okay. All right, so just push back the cuticles a little bit with the stone pusher. Next, we're going to be using the sanding band. Okay, bây giờ Cindy sẽ tiếp tục xài cái máy dũa ha. Cái này mình không cần xài cái máy cái đầu nào nhưng mà nó rough quá, so this is just a medium sanding band bit. Okay, so we're going to file the surface of the nail. So em bây giờ sẽ dũa bớt cái độ shine của cái nail bed. This side I didn't cut yet, so I'm going to leave the length for it to be a little bit longer. The other side I did it a little bit shorter, but if you want to cut the tip, you can reshape the almond shape right now. So em sẽ để dài bên này ha, bên kia nó ngắn không chút xíu. Nhưng mà bên này đó mình để cho nó hơi dài. So Hybrid Gel mình làm dài hay mình làm ngắn cũng được nữa.
You can do any shape, any length, any size that you want with the hybrid gel system. It's actually really easy to use. And there's not a lot of product that we need with it too. So cái bộ của hybrid gel pink and white đó, nó có đủ hết cái đầu nhẹ mình đang cần. So if you want to start off using the hybrid system, you can get the French collection. It's in a box set and it has everything that you need. Okay, so you're just gonna remove the shine a little bit. Tay của má very sensitive. So không cần vũ nhiều tại vì cái này là gel product, so mình không cần vũ cho nó quá bén luôn. Okay, so the next step we're going to make sure that I'm going to shape it just a little bit. Để em vũ cái tip chút xíu thôi ha. Okay, so the next step is we're going to prime the nail bed. So bây giờ Cindy sẽ xài cái top, cái này là T.A.P base gel. Cái này nó có primer với bonder. So cái này là một step, mình không cần xài thêm cái liquid khác. So this is a one-step primer and bonder. This also comes in the kit. So make sure you use the T.A.P base gel. Cái này rất là quan trọng là mình xài chung cái sản phẩm này ha, đừng có xài cái base gel khác tại vì em không có guarantee là nó sẽ không có lift đâu. So the base gel is going to be the foundation for the nail bed, so that way the hybrid gel will stay on to the natural nails and also to the rest of the nail bed. So mình sẽ sơn một lớp mỏng thôi ha. So just a really thin layer. And we're going to cure this in the LED for 30 seconds. So really, really thin. Make sure that you don't leave any of the nail bed dry. Hello mọi người mới vào vô. Okay, so I'm going to go ahead and polish the whole nail. This is the base gel. Cái này nó có primer với bonder rồi ha. Cái step này rất là quan trọng. Okay, so I'm gonna go ahead and cure in the LED for 30 seconds. Bây giờ mình sẽ hơi đèn cho nó 30 giây. Yeah, hello chị Thuy, hello Jenny, hello everybody. Where is everybody watching from? Faha Brown, yes, this she asked, is this like poly gel? Yes, everybody, this is very similar to poly gel. It is our version and it's called hybrid gel. So we don't call it poly gel because poly is a little bit more thicker. This is thinner in actually the texture. So cái này nó không giống poly gel 100%, nhưng mà nó giống chút xíu thôi tại vì it's still the consistency where we it's already pre-mixed. So this is the clear formula. Cái chai này là cái hũ clear. Mọi người bây giờ Cindy sẽ mở để cho mọi người xem. Cái formula này nó rất là dễ xài tại vì nó pre-mix cho mình xong rồi, mình không cần xài với mình không cần mix thêm vô alcohol or liquid or thêm cái gì hết. We just squeeze and we use it right away. So if you guys can see, this is a very beautiful consistency. Cái này nó dễ xài hơn nhiều cái sản phẩm khác tại vì cái này nó it's like medium and not too thick but not too thin also. Okay, so that's the design that Cindy's going to do today that I'm going to be showing you guys is called the foil marble design, and I'm going to show you a very easy way to do that. So mình sẽ cần cái này kêu là cái art collection and it's the gold flake, but this is also a silver. We have it in 3 different colors. Cái này mình có 3 màu lận. So I like to use all 3 of them sometimes for different technique, different color. So today we're going to be using the silver. Okay, so cái tay mà mình hơi đèn xong rồi đó, nó có một cái sticky layer phải không? Tại vì cái base gel là nó không có clear, nó shiny. So em sẽ xài cái cọ của hybrid gel nữa. Em sẽ bỏ vô cái cọ trong cái hũ, and it's gonna pick up some of the silver and we're gonna put that right onto the nail. Tại vì cái nail nó có chút xíu sticky đó, mình không cần xài cái khác để mình bỏ lên cái foil. So that's also really nice because it's simple and we're going to use this for the foundation. Em sẽ bỏ chút xíu foil để cho chút xíu mình để lên cái marble ink.
để cỡ nào cũng được hết á. So this design is really up to you. I'm gonna make sure that I get a lot of it on the bottom, because this is going to give it some texture and create a different look. So it's not one flat design. It's a little bit of encapsulation. Okay, so okay, vậy đủ rồi. Em để một món như vậy tại vì chút xíu em sẽ bỏ lên just a regular overlay để cho em sơn ha. Okay, so the next step is we're going to take a little bit of our marble ink color. So you could use any brand, any kind of marble ink. So I have purple and blue. So bây giờ Cindy sẽ bỏ chút xíu marble ink. Cái này là nước ink ha. Cái này mình không cần hơi đèn. Cái này mình bỏ vô mình không cần bỏ vô máy. Cái này mình cho nó khô tự nhiên là được rồi. So it's gonna air dry this marble ink. Make sure you don't get it on the cuticle area because it's really going to stain the skin. Okay, em xài chút xíu màu purple. Em sẽ mix vô màu blue. So next I'm gonna do a blue. You could do any color combination you like. Oh, tách đầu đi mà. Kelly. Let me turn off her phone. She forgot to put it on mute. Okay. All right, and then I'm going to add a little bit of blue. Just to give it some color. Okay. Isn't that pretty? It just looks pretty just like that. Cái này mình chưa có làm cái gì nữa mình thấy nó đẹp rồi. Wow, cái này giống nước quá ha. Like the ocean. So we're doing some sort of like marble design. It kind of looks to me like a mermaid theme. I love blue and purple mixed together. It always turns out very nice. Okay, so the next step is a little important because now that we let the marble ink dry, we want to encapsulate this. So I'm going to use the base gel again. So bây giờ Cindy sẽ xài cái base gel nữa để mình bỏ lên and seal cái foil and seal the marble design also. So em sẽ bỏ một lớp mỏng thôi. And I'm going to cover all the ones that has the foil and the marble ink. Mọi người có thấy rõ không? Just want to make sure that you guys can see this clearly. I think my lighting is really good. Okay, so bây giờ Cindy sẽ bỏ hết. Cover the whole thing. Because the next step is really cool. I'm going to take my white liner gel. Cái này là gel liner. Cái này nó đặc chút xíu, so phải nó đặc quá đó thì mình mix vô clear được nữa. Nhưng mà bây giờ cái móng tay của má có một lớp base gel. Em chưa có bỏ vô đèn ha. So bây giờ em sẽ xài cái màu trắng này. Cái này nó điện lắm tại nó có một cái cọ nhỏ nữa. So we can just use the brush that came inside of the bottle. And em sẽ bỏ chút xíu line. Mình cho nó quạt được rồi. Mình đừng có bỏ nó mập quá, ốm quá. Lại chút xíu nó sẽ lam da anyway. Because the base has, the nail bed has the base gel that I didn't cure yet. It's going to marbleize by itself. It's going to add some texture and the lines is going to just kind of fade a little bit. Okay, this is one of the easiest way to add in some marble detail and lines into your design. So we do have to cure this. So when we are done with our line designs, then we're going to put this into the light. So before I do that, I want to use my brush. Em sẽ lấy cái cọ em sẽ phủ cái line để cho nó đừng có bị cứng quá, đừng có strong quá, tại vì marble là nó sẽ mờ chút xíu phải không? So em sẽ muốn mờ cho nó chút xíu. Okay, so that looks really cool. A lot of texture. Một bộ như vậy đó chắc sẽ lấy khách khoảng 75 đồng tới 85 đồng đó.
even though it looks very difficult, it's actually really easy to do. The next step we're going to do is we're just going to encapsulate everything with clear, and that's already the nail design. So cái nail design này là mình làm trong trước sau mình bỏ clear. So this is already a nail design, and then you could add some glitter and it looks really good. Okay, so now I'm going to dry for 30 seconds. So bây giờ mình sẽ hơi đèn cho nó 30 giây ha. Ok, để Cindy coi ai có câu hỏi gì không? Để chút xíu Cindy sẽ bỏ một cái link vào vô cái live để cho mọi người visit cái website để xem cái sản phẩm này ha. So I'm gonna add the link to the live after I'm done so you guys can check out the product. We've been having this product for a while now. I think almost 2 years, 2.5 years, and a lot of people are using it and everybody loves it. Em biết là khách có gọi vô hỏi là mình có nhiều màu chưa, mình có màu, mình có thêm màu chưa. So we're going to add more color eventually. It's just that we want to start everybody off with the traditional color and make sure everybody get used to it and like the product, and then we're going to start adding more and more colors. So phải mọi người thích Hyper Gel, ủng hộ cho Cindy đi, thả tim cho Cindy biết ha. Okay, so the next step after we cure, we're going to now encapsulate the nail. Móng tay này Cindy lát sẽ sơn một màu gel thôi, so em sẽ xài màu 3, số 3. Mọi người thích xài clear cũng được nữa, nhưng mà thường phải Cindy làm bộ mới overlay á, em thích xài màu số 3 tại vì cái này là nó really natural. Tại vì phải họ muốn sơn French, muốn sơn màu khác lên đó, thì nó thấy nó rõ hơn. Ok, bây giờ mình sẽ set up cái alcohol. Ok, cái hũ này nó đi theo cái kit của cái French collection. Muốn thì mình mua riêng cũng được nữa. So bây giờ mình sẽ bỏ vô cái liquid này là 70% alcohol. So em không có cái bình nhỏ, nhưng mà em muốn cho mọi người thấy cái alcohol, cái tên này là 70% alcohol. So I'm gonna just put this really close to the camera. So you're gonna use 70% volume alcohol. So cái bình này là 1 gallon, tại vì cái tiệm em xài alcohol để cho mình rửa đồ nhà ha, rửa a lot of things. So em mua cái bình lớn. So this is just a 70% rubbing alcohol. You can find this anywhere. So we put it into our solution jar. Okay, để em zoom vô. Yes, let me see. Somebody asked, apply base. Do we need to put primer or bonding? Chị Emily Lynn hồi nãy Cindy nói là cái primer có bonder với base xong rồi. So the base that we have already has the primer and the bonder, so we don't have to use an extra bonding agent before. Okay, so em sẽ để cái cọ vô cái nước alcohol để cho nó phụ cho mình đắp cái bột này để cho nó không có bị dính cọ thôi. So if you see, the product is very very easy. Nó không có chảy, nó không có đi. Mình muốn cho nó cái shape nào thì mình lấy cái cọ rồi mình shape cho cái nail. So it's really nice because the product doesn't give you any problems at all. We're going to use the brush and the alcohol solution to move the product. Yeah. Phải mình chưa có đủ dày thì mình bỏ thêm. Nhưng mà cái này nó strong. Cái này nó không phải là nó yếu lắm là nó sẽ gãy liền. Yeah, khách của Cindy nó quay lại khoảng 4 tầng, 3 tầng, 4 tầng để làm fill. Em thấy ở đây là nó đưa chưa có đủ phải không? So bây giờ em sẽ để chút xíu nữa. So you can always add on if you don't have too much. If you have too much, you can always take it off and then use it on the next nail. So cái móng tay này Cindy sẽ sơn màu gel. So em muốn để số 3 để cho nó có cover. So I'm going to add a little bit more right here because this is the stress point. And we don't want that to be too thin. Phải nó mỏng quá. Cái chỗ nó đó thì nó sẽ bị gãy thôi. Giống mình đắp bột thôi. So you want to give it a little bit of thickness and body to the nail. You don't want to make it too flat. Because the Hyper Gel is a little bit more flexible than acrylic. Thực sự cái bột acrylic nó cứng lắm nè ha. Phải mình gãy thì mình gãy nguyên móng luôn. Nhưng mà Hyper Gel á, em biết là phải mình đụng cái móng nó sẽ bị flexible. Nó sẽ bị dẻo hơn. Okay. And then the rest I'm going to use clear. Nhớ là cái chai này đó mình có một cái nắp.
So if you're using a lot of the clear, then I recommend that you just open it. Không thì mình mở cái nắp thì mình xài cũng được nữa, nhưng mà cái lỗ nó hơi nhỏ. Nhưng mà mình làm fill thì mình không cần tháo nắp. Okay, so I'm gonna just take enough of the clear for each nail. Cái này mình muốn cho nó đủ để mình overlay ha. Cái này nó không có khô, so muốn thì mình để cho nó sẵn 2-3 món để cho nó dễ làm. Okay, so mình lấy cái nước alcohol. So you're going to take your alcohol solution and we're going to just lightly tap and smooth. Cái chỗ cuticle mình để cho nó kỹ ha, để chút xíu mình nó hơi đèn xong thì nó sẽ cứng, and mình dũa. Nhưng mà phải mình có cái cơ hội để cho mình đắp cho nó đẹp thì lát mình dũa không có cần lâu. Okay, so we're going to encapsulate the whole nail. That looks so beautiful. Đẹp không mọi người? This is really, really nice. And I love this design because it's already in the nail. Okay, so the next one, same thing. Yeah, cái này nó không có khô, so nó để cho mình dễ xài. Thank you so much mọi người để thả tim. Yeah, chicks mình xài cái này đó. If you're using this for the first time, you might not be used to it right away, but as long as you keep using it and practicing, you get really good at it. Yeah, cái này jigsaw xài đó thì nó hơi khó chút xíu tại cái concept nó different. Yeah, the concept is very, very different than, you know, the traditional acrylic and monomer and powder. So once you start using this, you're going to get really comfortable and understand that this is a really easy product to work with. Because first of all, nó không có mùi nữa. Cái này nó 100% no smell. The only thing I smell is the alcohol. Bây giờ cái mùi alcohol, bây giờ mình cũng thích lắm ha. Tại vì we have to sanitize and sterilize everything. So if I smell alcohol, I'm not worried about that. You know, we use hand sanitizer all day long anyway. So we're used to the smell of that in the salon. Okay, so if you need some more, like if you feel like it's not enough, you could just take a little bit. Phải mình thiếu ở đâu thì mình sẽ lấy thêm để lên. So you can always build into it, and you could always cure, and if you still need some more, you could add to it as well. So there's no like point where you cannot do anything. That's why I love this hybrid gel system, because it's really, really friendly to use. Yeah, they don't have any difficulty. So I'm going to do all of them before I put it into the light. Cái này nó dễ lắm, tại vì nó không khô á, thì Cindy sẽ đắp bột hết luôn before em bỏ vô máy để cho nó dễ. Ok. Em sẽ start chọn cái chỗ cuticle trước, em sẽ focus để cho nó đắp kỹ. Và em đắp cho nó mỏng lắm. Chỗ này nè, đắp cho nó mỏng, tại lát á mình dũa máy đó thì mình không cần chạy nó nhiều. So you have all the time to control the product. So you want to make sure that you apply really, really thin. Cái cọ mình nó rất là mỏng, mọi người có thấy không? So it actually allows you to really go in the cuticle area and focus and make sure that the application is perfect before you do the rest of the nail. Cái này mình không cần hối ha, tại vì cái bột này nó không có khô. So I'm going to take my time. If the nail is really long, I usually like to put my finger on the bottom to give it a little bit of strength. And then I do the rest of the nail. Just work side to side. Mình đi một bên trước, một bên sau. So em sẽ fold vô cái product and fold vô cái hybrid. So it's really, really simple. If you just take your time and work with the product, you're going to understand that it's not complicated. Cái này không có khó đâu. Em biết là nhiều người muốn làm cái này khó, nhưng mà thật sự cái bột này nó không có khó cho mình đâu. See, so pretty. Mình đắp kỹ, mình đắp chậm thì lát mình dũa, mình không cần dũa nhiều. Ok, bây giờ em sẽ bỏ vô máy. So when you're done with all of the application, you want to cure that for 60 seconds. So base gel mình hơ đèn cho nó 30 giây. Cái này là base, primer với bonder. Hơ đèn 30 giây. 30 seconds for the base. And then the hybrid gel, we're going to cure this for 60 seconds.
Hôm nay Cindy làm cái marble design. Mọi người follow cái group của Cindy với Nails Job kêu là T.A.P Hybrid Gel Nails. So we have a new Facebook group. It's called T.A.P Hybrid Gel Nails. And it's focused only about hybrid gel. So mọi người follow cái group dùng cho Cindy ha. Em sẽ bỏ nhiều cái photo and a lot of inspirational videos and photos every day. So you guys can follow that page. I'll put the link on the Facebook as well also. Okay, so let's see the other nail. So the finished look is going to look like this. Really pretty. I left one nail on the other side because we're going to polish. So you can polish gel over the hybrid. You don't have to just use it clear or the color that we have. So that's why I wanted to show a little bit of a combination for you guys. Okay, so hơ đèn xong 60 giây đó. Chắc chắn là bên này nó dài hơn. Cái này là kêu là short stiletto. Okay, so mọi người thấy Cindy bây giờ muốn xài cái top gel. Cái này mình sẽ seal the sticky layer. Tại vì bây giờ mình lấy cái máy đó nó có một cái sticky. Bây giờ em dũa đó thì em sẽ cái đầu dũa của Cindy sẽ bị dính cái bột. So em không muốn vậy. Em muốn seal cho nó trước để cho mình dũa cho nó dễ. And this also will make the hybrid gel more hard for you to easily shape and file. So I'm gonna go ahead and apply just a thin layer. So em lấy cái này. Even on the ones that is clear or natural, I'm going to put clear on the whole nail. Oops, nó dính chút xíu foil. Yeah, you just want a thin layer because this is going to help to seal the surface so that way we can easily shape the nail bed. Cái này nó làm cho cái nail bed ở trên á, để cho nó không có bị dính, cái độ dính, để cho nó dễ dũa. Vì phải nó bị dính quá đó, lát mình lấy cái đầu dũa máy của mình á, mình dũa cái chỗ cuticle thì nó sẽ không có ăn. Nó sẽ làm khó cho mình. So mình sẽ bỏ một lớp mỏng thôi. So we're going to cure that also for 60 seconds. So remember the top gel, we're going to take this and we're going to seal. We can also use this top gel to shine the nails. So afterwards, when we finish with everything, we're going to take it and we're also going to use it for the top coat. And cái này là nó universal, mình xài lên cái bột hybrid ha, mình xài lên gel polish cũng được nữa. Okay, so we're gonna let that cure for 60 seconds and then we're going to shape the nail bed. Yes, does anybody have any questions? Ai có câu hỏi gì không? Yes, I love this design. Cái này là cái design này Cindy làm nhiều nhất. Cái này kêu là marble with foil. I love it. Ở dưới Cindy xài đó là cái rose gold foil. Bây giờ trên tay của má em xài silver. On my base, I use the rose gold, but this comes in silver, rose gold, and also the regular gold. I love it. Một hũ như vậy chắc Cindy xài. Oh my god, I don't think I'm ever gonna use all of it. Chắc xài khoảng cái gì? 10 năm. Nhiều hơn 10 năm luôn, chắc 10 mấy năm luôn chưa xài hết nữa. Xài cho con gái xài luôn. Okay. Yeah, each jar is completely filled with that foil, so you could use that forever. Okay, so the next step is we're going to take our file. So bây giờ Cindy sẽ dũa thôi. Em không cần dũa cho nó nặng quá tại vì cái bột hybrid nó dễ dũa hơn bột thường. Cái này nó mềm hơn nhưng mà remember it's softer, more flexible, but it's still very strong. So you don't have to put a lot of pressure. Yeah, so hai bên này, hai bên không em sẽ dũa nó trước. Tại vì ở trên thì em sẽ dũa máy. If you guys like to hand file the whole nail, you can do that too. But I like to use just the file for the sides and then use the machine for the rest of the nail. Because that way it's faster. Yeah, so I'm going to go ahead and just shape it really quick. So you see what I mean by lần nào mình đắp cho nó đẹp, if we apply it really nice, then it doesn't take us long at all to shape the nail. Em không có thích dũa nhiều đâu tại vì khách sợ đau đó. So em dũa cho nó nhẹ nhẹ thôi. Nhớ là lần nào mình đắp trên cái nail bed đó thì mình đắp cho nó kỹ chút xíu. Trước sau mình hơ đèn. Tại vì gel đó mình hơ đèn xong đó là it's over. When you work with gels, I mean, once it goes into the light, even for like a couple seconds, then it's basically done. Like you can't fix it right away, especially like gel polish. You guys know what I mean? You know, when gels first came out, it was very complicated. Yeah,
tiệm mình nó trước mình xài gel là kêu là hard gel phải không? Hard gel nó khó xài lắm tại vì nó rất là dẻo, rất là nước, nó không phải là cứng giống bột nhị đâu. Em biết là nó khó lắm. Thợ trong tiệm nó không muốn xài luôn, nói là thôi không có làm hard gel đâu, muốn thì đắp bột thôi, không có offer gel service. But now, we got used to applying gel polish. So là gel polish cái thị trường này nó it still took us some time to get used to the gel polish. But now all of my clients use gel polish. Không có khách nào mà không có xài gel polish. Nó không có muốn đòi cái nước sơn bình thường nữa rồi. Tại nước sơn bình thường á mình phải nhồi, mình phải đợi cho nó khô, nhưng mà gel polish thì mình hơi đèn xong thì nó khô liền phải không? Chứ nó bóng nữa. So that's why cái concept của hybrid gel nó ra bây giờ là tốt nhất, tại vì mình used to cái kỹ thuật mình bỏ lên top gel polish rồi. So now we just add a different technique to use for the hybrid gel, and then you guys will get used to it. Hybrid gel nó ra khoảng 5 năm rồi, nhưng mà phải mình ra trước quá đó thì không có ai muốn xài, tại vì nó trước quá. So now it's been around for a couple years, and I think everybody's starting to get used to seeing the hybrid gel in the industry, so it's easier for us to kind of talk about it and, show everyone how to use it. Okay, so we're gonna just file around the cuticle. Mình sẽ dũa cho nó chút xíu thôi. Em chạy cái máy nó hơi nhỏ ha, không có lẹ đâu. So I'm gonna file the surface of the nail. Just make sure that it's even. Em dũa cho nó chút xíu thôi. Máy dũa thì em chạy lẹ lắm, tại vì cái này mà em quen rồi. So if you're not used to using the e-file, then you just want to go a little slower, side to side. But most important is right here in the cuticle area. Just clean that up so that when it grows out, it's going to be nice and thin. Thực sự em không có cần dũa nhiều đâu, tại vì hồi nãy em đắp hơi kỹ. Em đắp chậm chậm. But if you guys put too much of the product on and you have to shape it, it's just the same kind of technique as acrylic. So you want to just put the pressure in the area where you need to remove the product. So phải mình cần dũa nhiều đó thì mình chạy cái máy cho nó hơi lẹ chút xíu. Okay, so both sides, make sure I shape that. Móng tay của má rất là nhỏ ha mọi người. Cái này giống baby nails. She has the smallest nail beds. This is like size 7. Yeah, size 7. Thường khách xin thì size số 5, má thì size số 7. Nhỏ quá. Nhưng mà it still looks cute though. Lần đầu tiên má đeo stiletto. Okay, so you can see how pretty that is already. But we're just going to clean up the cuticle area a little bit. Mình sẽ chạy máy nhẹ nhẹ thôi, cái chỗ cuticle để cho mình clean up. Cái đầu dũa này là cái regular bit thôi, nhưng mà em đang travel, em không có lấy cái smooth bit của nail job. But if you guys have the smooth bit, it's so much nicer because the tip is tapered. But this is just a medium bit that I'm using right now. Okay. When you're done, we're just gonna buff the surface. So em sẽ xài cái medium buffer and just buff the nail. Make sure that the sides are not too sharp. Mình muốn smooth hai bên này để cho nó không có bị dính thôi. Tại cái này đó em sẽ sơn màu gel lên, em muốn buff cho nó kỹ chút xíu. So the ones that I will apply the gel polish, I usually buff that one a little bit more, just because I want to get that gel polish really smooth. So em sẽ buff hai bên này. Look at that color. Cái màu số 3 đó đẹp quá ha. It looks really natural. Okay, so we're just going to buff both sides.
Wait till I put the clear on, you guys. It's going to be so pretty. The magic happens when you put the clear on. Cách thì nói là lần nào mình làm xong á, nó không có thấy design. Nó nói là tại sao hồi nãy mình thấy nó đẹp quá nhưng mà bây giờ nó bị mờ mờ vậy. What happened? Em kêu nó đợi chút xíu đi. Lát em sẽ show magic. I said the magic will happen when you clean the nails and when you put the top coat on. Okay, so em sẽ phủi bụi chút xíu thôi. Em sẽ lấy chút xíu alcohol đi rửa. Mà trong tiệm á, mình kêu khách đi rửa tay cũng được nữa. But that's just a little bit of alcohol spray that I have because I'm not going to have her go wash her hands. But you can have your customer go to the sink and wash their hands with soap and water if you want to. Okay, so em sẽ chùi bớt. So I'm just going to wipe it down a little bit. And the design is already inside the nail, so I don't have to do too much. So bên này nữa thì em sẽ sơn màu gel ha. Hồi nãy em lấy chút xíu màu blue với màu trắng sẵn rồi. So em lấy cái màu blue của cái line art với cái màu trắng này. So I have white and blue already on my paintbrush here. I mean on my palette. So em sẽ lấy mình lấy cái cọ của T.A.P cũng được nữa, nhưng mà bây giờ em sẽ lấy cái cọ khác. Em lấy cái cọ khác để sơn thôi. So em sẽ ombre chút xíu. I'm gonna take the blue. So mặt bên thì Cindy sẽ sơn màu blue. Em thích xài cái line art gel tại vì nó rất là đặc. Thường em làm ombre đó, em lấy cái line art gel because it's so thick. I love using the texture of the line art gel. So I'm gonna do like an ombre. So em sẽ sơn màu blue trước. So you see one coat, it already covers, really nice. Okay, so I'm going to do one side here with the blue. And then the other side, em sẽ sơn màu trắng ha. So I'm going to ombre it. Em sẽ bỏ hai bên này. And then chính giữa đó em sẽ ombre chút xíu. So you have like a combination of the blue and the white. It's really cute. Okay. The easiest way to do the ombre, you guys, is just use your line art gel. Lần nào mình muốn làm ombre hai màu đó, tại vì cái line art kit của Nail Shop nó có 24 màu lần. So you can actually mix and match any color. There's 24 colors in the kit, so I have so many options to use for the ombre. Okay, the next step we're going to do is mình sẽ bỏ vô máy chút xíu, mình hơi đèn cho nó 10 giây được rồi. So I'm going to flash cure that for 10 seconds, and I'm going to take my marble ink again, and I'll do a little bit of marble on the corner. So I'm going to take my blue and my purple. Okay. And you don't have to put matte top coat. You can just go directly onto the gel polish. And em sẽ bỏ chút xíu marble ở đây nè. Em không cần bỏ matte lên cái gel đâu. Tại vì this look, I want it to be a little bit more watery. Em muốn cho nó hơi nước chút xíu. Look like more like an ocean. Right? Look at that. Beautiful. And then after that, cho nó cold chút xíu ha. You have to let it air dry. So make sure that's completely air dry. Cho nó air dry trước sau mình để cái lớp khác. Okay, bây giờ em sẽ lấy cái top gel. So now I'm going to take my top gel. I'm going to apply a thin layer over the top of the nails. So the same nail that I'm going to do the design for. So the marble ink is already dry. I'm going to take my top gel. Okay, cái chỗ này đó, I put a little bit of top gel mixed with my white, just so it could be a little bit more runny. Tại vì cái liner gel nó đặc lắm, phải mình xài cái liner gel để cho mình làm marble thì nó hơi đặc. So I'm going to just take my liner, mix it a little bit, and and the bottom has top gel, so it's going to give you a little bit of marbleization on its own. Cái này nó sẽ làm bình thường cho mình, tự nhiên chứ không phải bình thường. Nó sẽ làm tự nhiên cho mình. Mình vẽ cái line cái kiểu nào cũng được hết. Isn't that beautiful? Rất là dễ ha. So cute. Okay, so I'm going to continue to do that.
And then em sẽ lấy cái tool. Em lấy cái này nè. Em sẽ bỏ lấy chút xíu màu trắng với clear để mình để lên. This is gonna make it look a little bit like a mermaid or water bubble. Em để cho nó chút xíu thôi, để cho nó sẽ lam chút xíu. Just add to the look a little bit. Cái này là option. So I'm gonna add a little bit of water bubble like that. And then hơ đèn. Bây giờ mình sẽ hơ đèn cho nó 10 giây là được rồi. So we're gonna flash cure that for 10 seconds because I'm gonna work on the other nails too. So while she flash cure, I'm gonna go ahead and get my crystals ready. So mình sẽ bỏ crystal lên nữa ha. So I'm gonna use a little bit of my crystal on that nail. Em không có cái glue gel của Juno nhưng mà em sẽ xài cái glue gel. So mọi người xài cái glue gel nhưng mà để hấp xoàn nữa. So I'm just gonna use a little bit of glue gel. Okay, được rồi. Được rồi. Okay, so cái này em sẽ detail làm cho cái design nó xong. Em sẽ lấy chút xíu glue gel. Em bỏ lên cái chỗ nào em muốn để hấp xoàn. So I put a little bit of a seashell, some crystal, make it really pretty. Okay, so I have this one ready to go. Yep, I'm gonna add some beads. I love this design because it's a mermaid design, so really anything goes. Mình có màu mermaid là được rồi. Blue and purples go really good together. Kind of like a seashell. Yeah, so far, do you guys like this design? I think it's so easy to do. Cái móng này đó em sẽ lấy thêm khách khoảng 10 đồng để mình làm hộp xoàn. So you can put anything that you want, that you have on here. We got crystals, we got the seashell. Yeah, cái này rất là dễ, đẹp lắm ha. Sáng. Yeah, mình bỏ top gel lên cái metal là nó okay. And then the rest of the nail, we're going to also use the top gel for the rest of the nail. Wow, so pretty. Bây giờ mình mới thấy rõ cái design ở dưới. So this is when the magic happens, is when you put the top gel. If you guys are getting a little bit of a lag, sorry, cái internet của Cindy ở đây nó không có được tốt quá. So if you guys get a little bit of on-off, it's because of the internet. Okay, chưa nữa. So bây giờ mình sẽ lấy cái cọ mình nữa. So I'm going to finish off with just adding a little bit more of the marble lines on here. So this, you can still do it if you want to, or it actually already has a lot, so em không có làm nhiều đâu. Okay, so bây giờ em sẽ bỏ vô máy 60 giây. So we're going to finish that off with the curing in the light for 60 seconds. And we're going to see the final look. So bên này đó thì Cindy làm cái almond shape. So this side is a little bit shorter because I want to show you guys that you can do the long hybrid gel with the design, or you can actually do it with the short, and they both look really pretty. So I will put all the link of everything that I used today on the live after I'm done. And so that way you guys can see where you can get the product. And if you guys have any questions, please comment, message. I will read the comments after I'm done here too, to help you guys answer any questions that you have. And make sure you follow our new page. It's called T.A.P Hybrid Gel Nail. So that way you can follow us there, because we post the video daily. Yes. So em Cindy muốn cảm ơn mọi người, má muốn cảm ơn mọi người để coi hôm nay. So thank you so much for watching, you guys. Thank you again. I hope you enjoyed this design, and we will see you guys next time. Have a good day. See you guys next time. Okay, bye-bye. Thank you.